IA và trader, bạn đồng hành hay kẻ lạc lối? Một hành trình chiêm nghiệm về trí tuệ nhân tạo và cảm xúc con người trong thế giới trading. IA là gì? Khi công nghệ bước vào thị trường tài chính. Trong thời đại mà công nghệ len lỏi vào từng ngóc ngách của cuộc sống, không khó hiểu khi thị trường tài chính vốn nổi tiếng với tốc độ, sự biến động và tâm lý hỗn loạn cũng dần trở thành sân chơi của những thuật toán, chỉ số và robot. Trong đó, IA viết tắt của Expert Advisor là một công cụ giao dịch tự động được thiết kế để thay thế con người trong việc ra lệnh mua bán trên thị trường. IA có thể được lập trình để thực hiện các chiến lược giao dịch cụ thể, thực thi lệnh mà không cần sự can thiệp của người dùng và hoạt động liên tục 24/5 không nghỉ ngơi. Với một IA, bạn có thể backtest chiến lược trên dữ liệu quá khứ, tối ưu hóa các tham số và quan trọng nhất, loại bỏ yếu tố cảm xúc trong giao dịch. Nghe thì hoàn hảo. Và quả thực, đối với nhiều trader mới, IA như một giấc mơ công nghệ, một công cụ kiếm tiền thụ động, tự động hóa, không mệt mỏi, không hoảng loạn trước biến động thị trường. Trong tâm trí của họ, IA là một vị cứu tinh, là con đường tắt đến thành công, là tấm vé vàng bước vào thế giới tự do tài chính mà không cần phải học hỏi nhiều. Thế nhưng, chính sự hấp dẫn ban đầu ấy lại che mờ một sự thật. IA không phải là thần thánh. Nó là một công cụ, mà bất kỳ công cụ nào cũng chỉ hiệu quả khi người sử dụng đủ hiểu biết và tỉnh thức. Giấc mộng IA. Những tháng ngày chạy theo lợi nhuận ảo. Tôi vẫn nhớ như in khoảng thời gian đầu tiên khi tiếp xúc với IA. Một người bạn giới thiệu cho tôi một bộ IA siêu cấp. Có thể tăng tài khoản 100% trong vòng 1 tháng, với lời quảng cáo đầy hấp dẫn. Cứ cắm vào là ăn, không cần suy nghĩ. Và tôi đã tin. Tôi nạp tiền vào tài khoản, cài đặt IA, nhấn nút khởi động và ngồi nhìn nó chảy. Mỗi ngày, tài khoản tôi nhích lên vài phần trăm. Mỗi tuần, lợi nhuận cộng dồn, đồ thị tài khoản đẹp như mơ. Tôi lâng lâng trong cảm giác tự hào, như thể mình đã tìm thấy chiếc chìa khóa bí mật mà cả thế giới đang tìm kiếm. Trading thật dễ. Tôi từng nghĩ thế. Tôi ngủ cũng kiếm được tiền. Tôi đi chơi, đi du lịch và vẫn có lợi nhuận. Tôi bắt đầu chia sẻ cho người khác, rủ rê bạn bè đầu tư. Và rồi, một ngày đẹp trời, thị trường đảo chiều mạnh mẽ. IA không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nó tiếp tục mở lệnh theo mô hình cũ, tiếp tục gồng lệnh, tiếp tục nhân lệnh theo martingale. Chỉ trong vòng vài tiếng đồng hồ, toàn bộ lợi nhuận của tôi bay sạch. Không những vậy, tài khoản còn âm nặng. Tôi sốc. Tôi không hiểu điều gì đã xảy ra. Tôi lao vào tìm cách sửa IA, tối ưu lại tham số, hy vọng nó sẽ hoạt động tốt hơn. Nhưng càng sửa, càng sai. Càng cố gắng chạy theo lợi nhuận, tôi càng lún sâu vào vũng lầy của những cú trade vô hồn. Tôi nhận ra, IA không thông minh như tôi tưởng, và tôi cũng không khôn ngoan như tôi từng nghĩ. IA và thị trường, một cuộc chơi mà luật lệ luôn thay đổi. Một trong những sai lầm lớn nhất của các trader sử dụng IA là nghĩ rằng thị trường là một cỗ máy có quy luật cố định, rằng nếu một chiến lược từng hiệu quả trong quá khứ, nó sẽ tiếp tục hiệu quả trong tương lai. Nhưng thị trường không hoạt động như vậy. Thị trường là một thực thể sống. Nó thay đổi không ngừng, biến hóa theo tin tức, cảm xúc đám đông, sự kiện địa chính trị, lạm phát, chính sách ngân hàng trung ương và hàng trăm yếu tố vô hình khác. Trong một thế giới như vậy, một IA được lập trình cứng nhắc dễ dàng trở nên lỗi thời. Hãy tưởng tượng, bạn đang dùng một IA được lập trình cho thị trường sideways, nhưng thị trường đột ngột bước vào xu hướng mạnh. Hoặc IA được tối ưu cho vàng, nhưng bạn dùng nó cho Forex. Hoặc tệ hơn, bạn tin rằng IA sẽ quản lý vốn tốt, trong khi nó liên tục mở thêm lệnh gồng lỗ, thổi bay tài khoản chỉ sau một cú pump dump. IA không có khả năng nhận biết bối cảnh. Nó không hiểu tâm lý thị trường, không biết khi nào Fed sẽ tăng lãi suất, không cảm nhận được áp lực chốt lời. Nó chỉ biết nếu RSI thấp hơn 30 thì mua, nếu mà đi cắt lên thì vào lệnh. Trong khi trader thật sự cần hơn thế, cần khả năng cảm nhận thị trường, đọc được hơi thở giá, biết khi nào nên tránh xa và quan trọng nhất, biết khi nào nên đứng ngoài. Trader và cảm xúc. Tại sao con người vẫn cần học cách giao dịch? Chúng ta hay đổ lỗi cho cảm xúc là nguyên nhân khiến thua lỗ. Và quả thật, sự tham lam, sợ hãi, tức giận đã giết chết nhiều tài khoản hơn bất kỳ chỉ báo nào. Nhưng cảm xúc nếu được kiểm soát và hiểu rõ lại là công cụ mạnh mẽ để giúp trader trưởng thành. Một trader giỏi không phải là người không có cảm xúc, mà là người hiểu cảm xúc của mình và không để nó kiểm soát hành vi. Trong khi đó, IA không có cảm xúc,
Nhưng cũng vì thế mà nó không thể phân biệt được đâu là cơ hội thật sự, đâu là bẫy. Nó không có trực giác, không có sự nhạy cảm với dòng tiền lớn, không thể ngửi thấy mùi của một cú breakout giả. Một câu chuyện tôi từng trải qua, trong lúc thị trường vàng đang tích lũy chặt, IA của tôi liên tục vào lệnh theo chiến lược breakout, nhưng là breakout giả. 4 lần liên tiếp bị stop loss. Lúc đó, tôi với tư cách là trader nhìn biểu đồ, phân tích dòng tiền nhận ra mô hình chap quen thuộc. Tôi tắt IA, đứng ngoài, và đúng như dự đoán, sau một cú chap mạnh, giá đảo chiều dữ dội. Nếu cứ để IA chạy, tôi đã cháy. Nhưng bài học lớn không nằm ở đó, mà nằm ở chỗ, nếu tôi chỉ dựa vào IA, tôi sẽ không học được gì. Còn khi tôi quan sát, ghi chép, cảm nhận và phân tích thị trường thật, tôi trưởng thành. Tôi không chỉ là người sử dụng công cụ, mà là người hiểu được bản chất của trò chơi. Khi IA trở thành công cụ, không phải lối thoát. Vậy có nên dùng IA không? Câu trả lời là có, nhưng phải dùng đúng cách. IA không xấu. Ngược lại, nếu biết cách vận hành, nó có thể trở thành một trợ thủ đắc lực, giúp bạn kiểm tra chiến lược, tự động hóa các phần giao dịch nhàm chán, quản lý lệnh theo quy tắc và tiết kiệm thời gian. Nhưng để làm được điều đó, bạn phải là người đứng sau điều khiển IA, không phải nạn nhân bị nó dẫn dắt. Bạn cần hiểu cách IA hoạt động, biết nó vào lệnh theo tiêu chí nào, hiểu rõ điểm mạnh, điểm yếu, thời điểm nên dùng, và quan trọng là biết khi nào nên tắt. Đừng bao giờ phó thác tài khoản của mình cho một cỗ máy mà bạn không hiểu cách nó suy nghĩ. Hãy biến IA thành người lính, còn bạn là vị tướng. Đừng đảo ngược vai trò. Bài học và kết luận: trở thành người điều khiển, không phải nạn nhân. Thị trường là một nơi tàn khốc. Nó không nhân nhượng ai, cũng không ưu ái bất kỳ công cụ nào. Những người thành công không phải vì họ có công cụ tốt nhất, mà vì họ hiểu rõ mình đang làm gì, biết mình là ai và giữ vững kỷ luật. IA là sản phẩm của trí tuệ con người. Nhưng nếu con người không còn học hỏi, không còn tư duy, không còn cảm nhận, mà chỉ sống phụ thuộc vào một cỗ máy, thì chính con người ấy mới là kẻ dễ thất bại nhất. Một trader thực thụ là người có thể vừa sử dụng công cụ, vừa giữ vững tâm thế tỉnh thức, là người sẵn sàng học hỏi từ thị trường mỗi ngày, dù đã kiếm được bao nhiêu tiền, là người biết đứng ngoài khi thị trường hỗn loạn và dám vào lệnh khi thấy cơ hội rõ ràng. IA có thể giúp bạn giao dịch tốt hơn, nhưng chỉ khi bạn đủ giỏi để điều khiển nó. Và đến cuối cùng, thứ quyết định thành bại trong trading không phải là code, không phải robot, mà là trí tuệ, kinh nghiệm và bản lĩnh của chính bạn. Vậy nên đừng hỏi IA có hiệu quả không? Hãy hỏi, tôi đã đủ trưởng thành để dùng IA chưa? Và khi bạn đủ trưởng thành, bạn sẽ hiểu, IA chỉ là công cụ, người chiến thắng luôn là con người.